bị cáo Khai bị ép cung. Là người đầu tiên bị xét hỏi, bị cáo Cầm Văn Trương đã chối tội, nói rằng bản thân bị ép cung. Bị cáo Bùi Thị Kinh Thu cũng có hành xử tương tự, không thừa nhận việc chứng kiến các bị cáo khác thực hiện hành vi phạm tội đối với nữ sinh Cao Mỹ Dê. Bị cáo bị ép cung, bị dùng dùi cui điện đánh đập. Tại phiên xét xử lưu động 9 bị can trong vụ án sát hại nữ sinh Cao Mỹ Dê. Sáng nay, ngày 26 tháng 12, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố bản cáo trạng, 3 bị cáo Cầm Văn Trương, Bùi Thị Kinh Thu, Phạm Văn Dũng được giữ lại tại phiên tòa, còn 6 bị cáo khác được đưa về nơi giam giữ. Đứng trước buộc khai báo, Trương nói nghiện ma túy từ năm 2014 và đến hiện tại không còn nghiện ma túy. Trong thời gian nghiện, Trương nhờ người đi mua ma túy và thường xuyên xuống xã Thanh Yên để mua ma túy. Trương nói quen biết với Công nhưng không mua ma túy của Công. Việc Trương quen Công là do bố mẹ anh ta quen với Công. Bị cáo Trương xin quý tòa xem xét lại bản án về nội dung vào ngày 6 tháng 2 năm 2019, bị cáo đã đi đâu, làm gì. Theo Trương, bị cáo đi xuống nhà vì Văn Toán chơi và mua một viên hồng phiến. Sau khi sử dụng tại nhà Toán xong, bị cáo đi trước Tết rồi về nhà luôn. Thời điểm xuống nhà Toán, Trương khai rằng, chỉ có Toán ở nhà, khi ngồi chơi được một lúc thì thấy Công vào nhà. Lúc thấy Công, Trương chỉ hỏi thăm vài câu xã giao rồi chào mọi người đi về. Sau đó, bị cáo đi về nhà anh chị chúc Tết rồi ra đường nhìn thấy vợ chồng Bùi Văn Công đi chúc Tết về và không vào nhà Công. Tuy nhiên, điều này trái với lời khai của Trương trong các bản khai và hồ sơ vụ án. Tại phiên tòa, Trương khẳng định không thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân Cao Mỹ Dê. Bị cáo sợ quá, bị cáo bị ép nên bây giờ mong quý tòa và báo đài thông tin, Trương khai vậy. Sau phần khai báo của bị cáo Trương, đại diện Viện Kiểm sát đặt câu hỏi với bị cáo về mối quan hệ với các bị cáo Nhiệm, Dũng, Lương Văn Hùng, Công, Vương Văn Hùng, Bùi Kinh Thu. Trương khai có quen biết những người này và không có mâu thuẫn với ai. Bị cáo trình bày rõ quá trình làm việc với điều tra viên, kiểm sát viên bị đánh đập như thế nào. Đại diện Viện Kiểm sát đặt câu hỏi. Trương khai rằng ngày mới bị bắt, y bị cán bộ điều tra dùng dùi cui điện đánh đập. Trên cơ thể bị cáo có vết thương từ dùi cui điện. Lúc bị đánh, sức khỏe yếu và không nhờ sự trợ giúp y tế. Các bạn tự khai có phải do bị cáo viết không? Viện Kiểm sát đặt câu hỏi. Do chính tay bị cáo viết nhưng bị ép viết theo bản khai đầu tiên, bị cáo Cầm Văn Trương trả lời. Trương nói rằng không rõ về việc các bị cáo khác khai mình có hành vi hiếp dâm nạn nhân Cao Mỹ Dê không. Sau phần khai báo trên, Viện Kiểm sát đưa ra luận điểm rằng trong những lần lấy lời khai của Trương có video, ghi âm về quá trình lấy lời khai. Bị cáo Thu cũng khẳng định Trương là người có hành vi hiếp dâm Cao Mỹ Dê. Đại diện Viện Kiểm sát và Hội đồng xét xử đã trích dẫn các bút lục, lời khai, biên bản hỏi cung để công bố, thể hiện Cầm Văn Trương đã có hành vi hiếp dâm nữ sinh đi giao gà. Lúc này, Trương đứng trước bục khai báo và xin được suy nghĩ. Khi được chủ tọa phiên tòa hỏi lại một lần nữa rằng, bị cáo có được quan hệ trai ý muốn với Cao Mỹ Dê hay không? Sau ít phút, Trương cúi đầu thừa nhận bị cáo đã giao cấu trai ý muốn với nữ sinh Dê. Tại nhà Bùi Văn Công vào rạng sáng 6 tháng 2, hôm đó, bị cáo Trương còn thấy Phạm Văn Dũng, Công, Lương Văn Hùng tại nhà Công. Trương gửi lời xin lỗi hội đồng xét xử về các lời khai trước đó. Như vậy, sau khi được tòa và Viện Kiểm sát cũng như luật sư giải thích, phân tích, bị cáo Trương đã thành khẩn khai báo, chủ tọa Phạm Văn Nam nói và kết thúc xét hỏi đối với Trương. Bùi Thị Kinh Thu quanh co, chối tội. Tại tòa, Thu nói rằng, bản thân có quan hệ là vợ với Bùi Văn Công. Hôm 4 tháng 2, khi các đối tượng bắt cóc Cao Mỹ Dê, bị cáo ở dưới nhà nghỉ Thêm An và khi về nhà thì không thấy ai.